Sun Home hân hạnh đồng hành cùng mái ấm gia đình Việt. Việt Linh xin kính chào quý vị. Chúng ta đang đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sun Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa quý vị, trong cuộc sống thì không ai chọn cho mình nơi sinh ra và lớn lên. Đó là chính là số phận và định mệnh cuộc sống này. Quan trọng là chúng ta cố gắng nỗ lực và chứng minh khả năng bản lĩnh của mình để vươn lên trong cuộc sống. Và chúng tôi sẽ hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn đó để mở ra một tương lai tốt đẹp. Đó chính là thông điệp của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Trước khi Quyền Linh sẽ mời quý vị đến với hoàn cảnh của ba gia đình thì Quyền Linh sẽ mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ hai khách mời ngày hôm nay. Họ chính là những nhân tố, là những mảnh ghép có thể hỗ trợ giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn trong ngày hôm nay. Đó chính là nghệ sĩ Hiếu Hiền và Á hậu Thủy Tiên. Chào Hiền. Chào Tiên. Rất vui chào đón hai bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Hiện nay thì Hiếu Hiền cảm giác như thế nào khi mà đến với chương trình này? Theo em được biết là mấy mùa quay trước của anh thì nắng nó chang chang. Mà hôm nay thì chắc có lẽ do cái sự ăn ở của em hay sao đó, cho nên tới đây trời nó không được nắng lắm. Vậy thấy cũng mát, mà mát luôn cho không chỉ là cho quý vị khán giả, cho những người thực hiện chương trình, mà còn là cho những nhân vật chính của chương trình ngày hôm nay. Mà em cảm thấy vậy là nó yên tâm rồi. Đúng rồi, như vậy là em ăn ở tốt đó. Do ăn ở mát đó, gọi là tạm có đức đó. Rồi, Thủy Tiên. Dạ, con chào chú Quyền Linh và con chào chú Hiếu Hiền. Thủy Tiên rất là vui được gặp bà con ở một thời tiết rất là mát mẻ, và hy vọng rằng là mình sẽ góp được một chút gì đó sức của mình cho những cái hoàn cảnh ngày hôm nay, và hy vọng rằng là mọi người hãy cùng cổ vũ cho cả chú Hiếu Hiền, chú Quyền Linh và cả Tiên ngày hôm nay nhé. Thôi mình đi vô đi. Tại vì người ta kêu mình chú rồi mình già quá đi chơi chứ nữa. Chú Hiếu Hiền, anh Quyền Linh cũng được. Rồi thưa quý vị, trước khi mà hai nghệ sĩ thể hiện cái tài năng cũng như năng lượng của mình đó để hỗ trợ cho các em vượt qua những thử thách của chương trình, thì bây giờ chúng ta sẽ đến với hình ảnh của ba gia đình để ta hiểu hơn về hoàn cảnh đó. Mời quý vị đến với hoàn cảnh gia đình đầu tiên. Con tên là Quảng Thị Ngọc Trân, con học lớp 8, năm nay con học trường trung học cơ sở An Thới. Hiện tại con sống cùng với bà nội. Ba con đi làm xa, mẹ con bị bệnh mất. Tên Trần Thị Chết, 85 tuổi. Mẹ bé Ngọc Trân nó bị bệnh ung thư vú, rồi nó đi tái khám trên thành phố, rồi nó bị bệnh, nó mất luôn trển. Nó trong mẹ nó về, nó biết đi không được, nó không đòi. Lúc mẹ đang bệnh ở thành phố thì mẹ nói là mẹ sẽ mau ấp bệnh về đi chơi với con. Lúc đó con rất là buồn. Con thấy rất là tủi thân. Những lúc con nhớ ba mẹ thì con để trong lòng. Mẹ hứa là mẹ sẽ sống với con tới lúc con học đại học. Nếu con được nói với mẹ một lần cuối là con sẽ cố gắng trở thành một người thật tốt. Khi mà mẹ con còn sống thì con rất là thích cái món hủ súp cà do mẹ làm, nhưng mà sau khi mẹ mất thì con ăn lại do người khác nấu thì con không vị giống mẹ. Khi bây giờ mẹ mất thì con sẽ cố gắng học, con phải cố gắng gấp 10. Ba cha mẹ Trân nó gửi tháng về 1 triệu, có khi 500, có khi 1 triệu. Lên trển làm gì tôi không biết, nó nói bảo vệ đó. Nó lâu lâu năm nó về chừng 2 lần nó không có về thường được. Tôi cứ bệnh hoài bị tim nó nghẹt đó, rồi đi nông, rồi giờ cứ mỗi tháng mỗi đi lãnh thuốc vậy. Thì khám lên không có tiền bạc vậy đó, già lớn tuổi rồi nhà nước cho có mình đi tiền xe thôi đi
đi bận về người 100.000. Ở nhà con thương bà nội nhất, vì bà nội có thể là cứ không cuộc sống với con già nữa. Con muốn là bà nội phải thật là khỏe mạnh để sống với con. Giờ nhất là mình già rồi không có tiền uống thuốc này kia, chứ ăn uống thì cũng tiền ăn uống có ít mình ăn ít, có nhiều mình ăn nhiều. Cứ kêu con ráng học đi, rồi nữa rồi nhờ bản thân biểu nó như vậy, nó dạ nó lo nó học. Bé Trân con ráng con học nữa, lớn rồi con cho nó khỏe thân con. Con muốn nói với bà là nếu không có bà thì con sẽ sống rất là khó khăn. Nên là con rất lo lắng về sức khỏe của bà. Con hứa con sẽ cố gắng học thật giỏi để cho bà vui lòng. Ủa bà hôm nay không có đi hả con? Dạ bà con bị bệnh nên là không đi. Còn đây là? Dạ đây là cô của Trân. Cô có ở chung với bà không? Dạ không. Cô có gia đình ở riêng? Dạ ở riêng xa. Ở xa là cách bao xa? Khoảng 10 cây số. Rồi bà 80 mấy tuổi rồi, ai nấu cơm nấu nước cho ở nhà con? Dạ cô con hoặc là con nấu. Con nấu. Thì cô cứ tới thăm rồi về thôi đúng không? Dạ cô cũng có nấu cơm nữa. Ba con đi làm xa không? Dạ xa. Bao lâu mới về? Lâu lắm ba mới về, khoảng 3-4 tháng. 3-4 tháng hả? Dạ. Mỗi lần một mình trời mưa trời gió, một mình con ở với bà cô đơn trong cái ngôi nhà đó thì con suy nghĩ gì hả con? Con cảm thấy cũng buồn. Cũng buồn. Dạ. Mỗi lần con buồn thì con có hay thắp nhang cho mẹ không? Dạ có. Con tâm sự gì với mẹ nè? Con đốt nhang thì con kể những chuyện con buồn cho mẹ. Lâu lâu ba về như vậy, ba có nói gì với con không? Dạ có. Ba nói gì vậy? Ba nói là ba đi làm xa, ở nhà con cố gắng học. Cố gắng học đi con. Rồi ngày mai á, tương lai sẽ tươi sáng. Rồi mình sẽ có một mái gia đình ấm êm hơn con ha. Ra nãy xem cái clip, em thấy Trân là một cô gái rất là mạnh mẽ. Em sống một mình, em lo cho bà. Và hồi nãy em có nói một câu là em sẽ cố gắng gấp 10 lần. Em giữ lời hứa với mẹ và em cố gắng cho cả em, cho tương lai của em, cho bà nữa. Thì chị cảm thấy em thật sự rất là mạnh mẽ và chị không kìm được. Hy vọng rằng á, Trân á giữ tinh thần này và luôn lạc quan, tự tin và cố gắng nhiều hơn nữa. Chị tin rằng á em là một cô gái sẽ gặt hái được rất là nhiều điều trong tương lai sau này. Em cảm Ôm cô một cái đi nè. Hãy truyền năng lượng tích cực cho bé để bé có nhiều động lực hơn nữa trong cuộc sống này. Chú thương con ở điều là con biết cố gắng trong cái công việc học tập. Bởi vì con biết không, bây giờ gia đình mình đang khó khăn vậy và chỉ có công việc học thôi. Con chỉ học và chỉ học mới thay đổi được cuộc đời của con thôi. Đó mới là điều quan trọng nhất trong cái chương trình ngày hôm nay. Và chú chúc cho con có nhiều sức khỏe và con sẽ may mắn trong con đường học hành của mình. Và quan trọng đó là cuộc sống sau này của con sẽ có nhiều những cái tương lai, những cái cơ hội để cho con sẽ thay đổi cuộc đời của mình. Và sau đó con sẽ không còn khổ như bây giờ nữa. Lạc quan lên nha, lúc nào khóc thì khóc thoải mái đi, rồi mình tự tin lên, mình cười lên, mình vui lên, hạnh phúc lên để mình có thêm nhiều động lực để vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.
Thưa quý vị, đó là hoàn cảnh đầu tiên. Số điện thoại của Hoàn Cảnh vẫn đang chạy trên màn hình. Quý vị hãy nhìn vào số tài khoản và chia sẻ một chút gì đó với hoàn cảnh gia đình ngày hôm nay. Có thể nhắn một tin động viên cũng được, hoặc là có thể chia sẻ về mặt kinh tế cũng được. Chúng tôi mong rằng quý vị ủng hộ với những gia đình trong mái ấm gia đình Việt quý vị nhé. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục gia đình thứ hai. Con tên là Trần Tấn Bèo, học sinh trường Trung học cơ sở Thành Phú Đông, lớp 71. Hiện tại là con đang ở chung với mẹ trong căn nhà tình thương. Hôm đấy ba con đi làm về thì té, chết rồi. Không ai biết luôn. Đã có cha có mẹ thì nó cho đầy đủ. Nó cũng nói là nó không có cha, nó cũng buồn. Nó nói có cha thì nó cũng đỡ khổ. Lúc đó con rất là sốc. Tới hiện tại thì con vẫn không bao giờ quên được cha. Cuộc sống của con thay đổi rất nhiều khi không có cha. Nó vất vả hơn. Tại vì khi có cha thì cha sẽ làm những việc nặng trong nhà. Còn khi không có thì con với mẹ con phải tự làm. Rất là buồn mà không có người tâm sự, không có người đồng hành chung với con. Không có người đưa đón con đi học. Mẹ con bị nhiễm chất độc màu da cam, bị mù hết một bên mắt. Với lại lâu lâu mẹ con hay quên. Sức khỏe cũng yếu, mắt cũng yếu. Giờ Linh chục cái gạo là không nổi. Nếu người nặng thì cũng khó thở. Mẹ con hay làm công việc là lột dừa mướn. Công việc như vậy thì một ngày có thể là 10 hoặc là 20 ngàn. Khi không có tiền thì hái rau thì ăn qua ngày vậy đó. Ăn với nước tương vậy. Số phận vậy là thôi chứ sao giờ mẹ con sống vậy qua ngày qua bữa. Có cơm có cháo đâu biết sao giờ. Tôi tên là Võ Thị Phân, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thành Phú Đông, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre. Hiện tại hoàn cảnh của em rất là khó khăn. Ở xã xin các học bổng để hỗ trợ các em để đi học, nhưng mà đó là một phần kinh phí nhỏ, cũng chưa đáp ứng đủ cho việc học tập. Và trong cuộc sống của em thì địa phương cũng rất mong sự gắn kết chia sẻ của quý mạnh thường quân để em tiếp bước tương lai và có cuộc sống tốt đẹp hơn. Tôi tên là Nguyễn Văn Ngon, Phó hiệu trưởng của trường Trung học cơ sở Thành Phú Đông, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre. Tấn Bèo ở trường là một học sinh rất là chăm ngoan, điều kiện học tập không bằng các em khác. Tuy nhiên là em cũng có cố gắng nỗ lực, phấn đấu, vượt lên cái khó khăn để học tập. Con nghĩ là mình chỉ học tới lớp 9 thôi. Tại vì lớp 10, lớp 11, lớp 12 là mẹ không có đủ kinh phí để lo cho con. Chiếc xe đạp mà con hay học là chiếc xe đạp cũ được người ta cho. Nhưng mà nó hay có một số vấn đề không tiền. Chưa có tiền do công sở thì con cũng phải gắng chạy để đi học. Con cũng thương, mà nó bị suy dinh dưỡng. Không có lo cho nó được, cũng buồn. Con rất buồn và lo lắng. Con lo lắng là khi mẹ mất thì sẽ không còn ai chăm sóc con. Con mong muốn là mẹ con sẽ luôn có sức khỏe tốt và hạnh phúc. Con sẽ cố gắng học tập thật tốt và giúp đỡ mẹ. Chào hai mẹ con. Dạ, chào chú. Dạ. Chào con. Dạ. Chào chị. Rồi xem mẹ làm ngày có 20.000 vậy rồi có cho tiền con đi học không? Dạ có. Cho nhiêu ngày? Dạ 10.000 hoặc là 20. Rồi xong làm 20.000 cho 10.000 20 là hết tiền mua gạo luôn rồi. Rồi vậy con nếu mà con cầm 10.000 20.000 đó, con có bao giờ con suy nghĩ là ở nhà mình có khi nào mà mẹ không có tiền để đi chợ và con trả lại số tiền đó cho mẹ không? Dạ có khi trả. Cứ trả hả? Dạ. Vậy cũng có suy nghĩ được rồi đó. Biết mẹ nó ở nhà không có tiền luôn rồi đó. Với cái hoàn cảnh của chị thì cũng không biết nói sao hết trơn á. Thật ra chị không có làm gì có tiền luôn á. Có khi 20.000, có khi 10.000, trời mưa trời gió vậy là xong luôn rồi đó. Không có ngàn nào hết. Rồi bây giờ mơ ước của chị là gì hả chị? Dạ, mơ ước là cho nó học ra này ra nó đi làm. Dạ. Còn mơ ước của con là gì con? Dạ sau này gia đình mình sẽ đủ điều kiện để sống hạnh phúc hơn. Được rồi. Thật ra
Bây giờ mơ ước của chị cũng không có gì cao sang hết. Cho con học thì chú Quyền Linh nghĩ rằng là mơ ước này hoàn toàn có thể trở thành hiện thực. Cái chuyện con học hành tiếp thì sau chương trình con sẽ có một số tiền để dành dụm đó, để đóng tiền học phí cho con. Và chú nghĩ rằng trường Thành Phú Đông này cũng sẽ hỗ trợ con rất là nhiều. Các thầy, các cô, các bạn ở đây nè, các bạn đang ngồi đây cũng hỗ trợ con rất nhiều để con có thể hoàn thành ước mơ của mình là học cho nó tốt. Phải học nha con nha, học mới thay đổi được số phận của mình. Và ngày hôm nay chú Quyền Linh nghĩ rằng tham gia chương trình con sẽ hoàn thành được mơ ước đó. Còn chỉ cần cầu chúc cho mẹ con khỏe thôi. Con được khỏe thì có thể hai mẹ con hạnh phúc bên nhau, bình an bên nhau để đi tiếp cái quãng đường còn rất dài và rất nhiều khó khăn. Thưa quý vị, chiến tranh đã trôi qua nhưng di chứng để lại với con người còn rất nhiều quý vị. Đây là một trong những cái người mà bị ảnh hưởng chất độc màu da cam. Hãy ủng hộ chúng tôi, ủng hộ gia đình ngày hôm nay trên số tài khoản mà chúng tôi đang chạy trên màn hình quý vị nhé. Còn bây giờ, Quyền Linh xin mời quý vị đến với hoàn cảnh thứ ba. Con tên là Nguyễn Thị Mỹ Phúc, con học lớp năm 2, trường tiểu học Long Hiệp A. Và con đang sống với ông nội. Tôi tên là Nguyễn Văn Nhỏ, ông nội của bé Mỹ Phúc. Cha của bé Mỹ Phúc đi làm thành phố với tôi, rồi bị điện giật, rồi mất đi. Lúc mẹ Mỹ Phúc bỏ đi là Mỹ Phúc mới được 1 tuổi mấy. Tôi đi làm hồ, nhưng mà những ngày mưa gió thì không có thể nào làm được, thì không ai mướn. Ngày 200 mấy mà khi tháng làm 2-3 ngày, rồi về thì có gì ăn đó. Mì nhài với mì thì lối sớm là cũng cho 5-10 gói, 30 gói gì đó để dành ăn. Nhất là bà cô bên đây bà cũng cho hoài. Như nhà người ta sửa lại nhà mới, người ta đập bỏ, rồi đi đục ra lấy từ cục về xây nè. Người ta thay gạch mới, rồi người ta cho mình đục lên được nào lấy gì cái đó, rồi về mình mài cái hồ ra, rồi lót lại để dám sạch sẽ gì. Rồi nó dột tùm lum mà. Ở đây thì mua được miếng bạc, tủ cái này chỗ ông cháu ngủ á, tủ ở trên thêm lớp nữa. Mỹ Phúc cũng hay tò mò hỏi gì mẹ mình, rồi nó cho qua lo luôn đi. Chứ giờ nói gì tới với mẹ thì Mỹ Phúc buồn nữa, nó ăn học không được. Nếu con gặp mẹ thì con hỏi là mẹ sao hồi nhỏ đi bỏ con. Con cảm thấy mấy bạn có bố mẹ bên cạnh bạn, con cảm thấy là ganh tị. Con cũng muốn có một gia đình có bố mẹ. Mẹ có chồng khác thì bỏ con rồi không có về nữa. Sợ qua không nổi rồi bỏ cháu không biết sẽ sống với ai. Cũng đang lo vậy lắm đó, nhiều khi ngủ không được. Vì trong mình cũng đang bệnh 2-3 thứ bệnh. Thứ nhất là viêm kinh tọa, bị thận, bây giờ bị tim nữa. Không biết nó mình sống được với cháu tới ngày nào. Có khi ông nội bị bệnh đủ thứ hết á. Đi gán đi làm kiếm tiền cho con ăn học. Con thấy rất là tội nội, sợ nội mất bỏ con. Con yêu thương nội như là một người bố. Thấy ông nội mệt thì nhiều khi nhảy lại ôm ông nội, rồi thấy thương ông nội, tội nghiệp ông nội rồi này kia. Rồi có lắm lúc thì nó nói là ông nội gắng sống với con, rồi ông nội chết con không biết sống với ai. Thì nghe nhiều khi mình cũng đứt ruột lắm á, mà cũng đè nén lại. Điều cần nhất cho lo được cho Mỹ Phúc là nó con gái mà chả có được cái đôi bông đeo nè. Nói chung hồi trước cũng có nhưng mà khổ quá thì lấy của cháu đi bán rồi mình muốn nghĩ là có tiền sẽ mua lại cho cháu cái khác nữa. Cũng hứa với cháu là để nội sẽ làm được, từ từ nội sẽ mua cho con. Bây giờ nội chưa làm được. Con ước mơ con là y tế để trị bệnh cho người dân, cho ông nội. Nếu mà có khoản tiền thì cần nhất là thay đổi cái này để cho ông cháu nó ấm áp hơn, đừng mưa gió dột. Còn ra nữa thì để cho cháu ăn học. Con thi á, rồi á, được điểm cao đạt cô nội cũng vui. Con ráng học giỏi rồi đi lớn lên đi làm kiếm tiền nuôi cho nội. Hy vọng như là chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt sẽ là giúp đỡ
về vật chất, là tinh thần để giúp cho gia đình ông nhỏ thì vượt qua được những khó khăn, rồi để mà em Mỹ Phúc như là có điều kiện để tiếp tục học tập đến nơi đến chốn. Mỹ Phúc ơi, hai ông cháu mình cùng cố gắng nghe. Ông thương cháu lắm. Con muốn nội sống bên con yêu ông nội. Trời ơi, đứt ruột đứt gan vậy đó. Con sợ nhất là ông nội không ở với con nữa hả? Mẹ con bỏ đi lâu chưa? Dạ lâu rồi. Mấy năm rồi? Lâu quá không nhớ luôn hả? Dạ lúc đó mẹ đi bỏ là con còn nhỏ. Con còn nhỏ hả? Mẹ con lấy chồng xa không? Dạ ở gần Ba Tục. Ở gần hả? Rồi có liên lạc với con không? Dạ không. Ở gần mà không liên lạc luôn hả? Dạ không. Trời ơi. Nãy nói nghe đứt ruột. Nếu con gặp mẹ thì con sẽ hỏi là tại sao mẹ lại bỏ con hả? Dạ. Bây giờ là mình phải cho bé nó học ông nha. Ông ngoại mơ ước là sửa là cái mái nhà hả? Cái mái nhà giờ mưa dột lớn quá hả? Mưa dột, ngủ là phải tủ bạc ở trên luôn. Tủ bạc ở trên luôn. Rồi bây giờ chú Linh sẽ thực hiện cái ước mơ của ông với con là thay đổi là cái mái nhà đó, lợp tôn là cái mái nhà đó cho khỏi dột, được chưa? Cảm ơn chú Linh. Rồi thực hiện ước mơ đầu tiên. Ước mơ thứ hai là ông nói rằng ước mơ của con là có đôi bông còn ten đeo ở trên lỗ tai đó, đúng không con? Ước mơ đó chú nhường cho cô Thủy Tiên kìa, con qua đó đi con. Để cô Tiên tặng con một đôi bông tai, cái đầm thiệt đẹp. Để con cố gắng, con học, con thực hiện ước mơ. Con phải vui lên, lạc quan lên. Hy vọng là hai ông cháu cố gắng. Có chuyện gì thì cứ chia sẻ, cứ nói ra nha. Chúc xong chương trình cô Tiên dẫn mua đôi bông luôn con. Đi mua liền luôn. Đôi bông vàng lấp lánh mua liền luôn. luôn ha. Con thích đôi nào là con lựa đôi đó. Còn ước mơ nào nữa không? Còn ước mơ giao cho Hiếu Hiền nữa. Con đôi bông tai là sẽ có cô Thủy Tiên lo cho con đúng không? Còn chút xíu nữa chú Hiền sẽ có một phần quà để con giữ lấy. Và con sẽ, nếu như mình lấy cái phần quà đó mình giữ để mình làm cho cái công việc ước mơ của con sau này thành bác sĩ á, thì nó chỉ là phần quà nho nhỏ thôi. Nhưng mà cái ý chí của con á sẽ làm sao suy nghĩ ước mơ của con sẽ phải thành sự thật. Bây giờ chú Quỳ Linh mời hai con Beo với lại con gái ra đây. Hai đứa con ra đây nào, ra đây. Ba chị em đứng kế bên nhau nào. Chỉ có việc học mới thay đổi số phận của mình thôi. Chúc các con sẽ thành công, chúc các con sẽ hạnh phúc và bình an các con nhé. Con cũng xin góp một khoản tiền mặt nho nhỏ, không quá nhiều, nhưng mà hy vọng rằng là có thể giúp những gia đình chúng ta có đủ những bữa ăn, có thể mua tập vở cho các em cố gắng học tập. Dạ. Rồi. Giúp sức cho gia đình. Cảm ơn chị Thủy Tiên rất là nhiều về những cái phần quà đó. Cảm ơn chú Hiền cũng đã hứa có phần quà nhỏ dành cho các con. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cố gắng nỗ lực để vượt qua những thử thách của chương trình, để có thêm một số tiền nữa để mình có tiền đóng học phí các con nha. Rồi, bây giờ thì Quỳ Linh sẽ mời quý vị chúng ta bắt đầu với Mái Ấm Gia Đình Việt bằng thử thách dành cho Thủy Tiên và Hiếu Hiền. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng Mái Ấm Gia Đình Việt. Hãy tạm gạt đi những giọt nước mắt đau thương đó. Hãy tạm gạt đi những khó khăn trước mắt đó. Chúng ta hãy vui lên bằng những thử thách của chương trình để quên đi những điều muộn phiền đó, mà có thêm cái tinh thần trong cuộc sống nha. Bây giờ ta bước vào thử thách thôi. Hiếu Hiền cùng với Thủy Tiên sẽ vượt qua thử thách trong vòng 1 phút 30 giây bằng cách là Hiếu Hiền sẽ đánh qua bóng bằng cái bảng đó, đánh qua bóng bên đây. Thủy Tiên sẽ hứng bóng. Hứng làm sao mà
có được 20 quả bóng nằm ở đó là xong. Còn nó rớt thì lụm lại hướng tiếp. Trò chơi bắt đầu. Trời ơi, dễ quá trời. 20 trái dễ ẹt. 3 4. Ủa sao nó dễ như vậy? Quá dễ vậy. 5 6 6. Nhanh lên thời gian rồi nha. 7 20 giây rồi. 8 9 10 25 giây. Rồi đổi qua. Chứ không phải một người chơi, hai người phải chơi đều nhau. Nó khác hay chưa? Nó khác liền. Trời ơi, cái gì vậy? Sao vậy? Trời, sao mà khó dữ vậy trời? Cái gì vậy Hiếu Hiền? Em không biết sao luôn. Em hứng dở quá vậy? Em hứng rất dở. Trời ơi. Thời gian thua là mệt lắm á. Rồi còn 10 giây nữa. 10 giây cuối cùng của con trái đó. 9 8 7 6 5 4 rồi 3. Hết rồi. Nó dội vô tay. Chơi sao mà em hứng dở vậy Hiền? Không biết do ăn ở sao nữa. Thấy nãy anh ta người đẹp ta hứng hay không? Em đánh vô ngay người đàng hoàng. Em là chỉ cần đứng về thôi. Thấy không? Hoặc là đưa về đánh hồi em không thấy bà em luôn. Đã em lùn một kêu khung nữa. Cái người chân dài á thì hứng hay, cái người chân ngắn là đánh hay. Vậy thì hai người hỗ trợ nhau nó hoàn thiện. Đúng rồi. Trong cuộc sống này không ai hoàn thiện hết trơn. Mỗi người chúng ta cùng hỗ trợ cho nhau thì nó mới hoàn thiện ha. Rồi, đó là một trong những cái điều mà tôi nghĩ rằng là các bạn sẽ nhớ mãi hôm nay. Mình có thế mạnh gì mình hỗ trợ cho người không có thế mạnh đó. Đủ chưa? 2. Rồi đọc đồng hồ coi đúng không? Trời ơi, đúng. Cái gì vậy? Bấm gì vậy? Bấm cái gì? Anh quên bấm rồi. 1 phút 30 giây đúng không? 7, anh quên rồi. Quên gì? Quên bấm ngưng. Anh quên bấm ngưng rồi. Trời ơi, Quyền Linh ơi là Quyền Linh thiệt. Thôi kêu người khác thay tôi đi. Chơi kỳ gì? 1 phút có 25 giây. Anh đừng có ăn gian vậy. Quá trời đất luôn. Đồng hồ nó chạy cho nó quá trời đất. Đồng hồ, mày mốt cho đồng hồ xịn xịn đi. Đưa 3 cái đồng hồ. Đây nè, mình quan trọng là em cầm đi. 2 nè. Đừng có quan trọng gì tới Quyền Linh á. 4, 6 8 chục 2 4 6 8 có 19 à. Hồi nãy để ở đây rớt nè. Em cái tật em ẩu lắm. Thiếu một trái. Tiên sao em ẩu vậy? Chứ anh nè em để ở đây rớt đây nè. Em làm ăn cho kỹ chút. Rớt nãy nhớ lụm lên. Đây là 20. Quá trời đất ăn gian. Chưa hay ăn gian. Chơi mà trên quên bấm nữa giờ. Quên bấm giờ. Nó chạy nhiều quá đúng không? Thôi được rồi. Vì hoàn cảnh khó khăn các em nên tôi cho qua nha. Vậy rồi đi. Bây giờ là chúng ta có một ưu tiên. Đọc đi Thủy Tiên. Ưu tiên là gì? Wow. Quyền ưu tiên đầu tiên là giảm 15 quả bóng. Chúc mừng. Như vậy là thử thách của các em sẽ được giảm 15 cái quả bóng đó. Chắc chắn là sẽ đỡ hơn, khó khăn hơn. Thì chắc chắn em sẽ thắng cái thử thách đó. Đồng ý không? Rồi, cảm ơn Hiếu Hiền cùng với Thủy Tiên. Chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho 3 em. Cảm ơn Hiếu Hiền với Thủy Tiên đã có một quyền ưu tiên dành cho các con. Các con đã giảm được 15 quả bóng rồi. Đúng ra các con phải di chuyển vào cái rổ kia tới 25 quả bóng. Bây giờ giảm 15 rồi, hơn một nửa rồi. Chúng ta chỉ có 10 quả bóng thôi. Nhiệm vụ của các bạn hỗ trợ cùng với 3 em là chúng ta cầm quả bóng đó, đi qua cái bắp bên, chui qua cái chướng ngại vật này và đứng ngay cái mức đó. Chúng ta thảy bóng vào cái rổ là xong. Các con nên nhớ rằng là đội nào làm nhanh nhất, thời gian thấp nhất thì tụi con có cơ hội bước vào vòng rút logo của chương trình. Mà rút logo thì tiền rất là nhiều, nên chỉ có chuyện chiến thắng thì các con mới được bước vào vòng rút logo thôi. Thật ra mình phải năng động lên nhanh hơn nha. Tập trung hết sức mình luôn nha. Tất cả sẵn sàng. Bây giờ thì chú Hiếu Hiền cùng với chị Thủy Tiên là hỗ trợ ngoài kia nha. Nhanh lên nha con nha. Ai trước cũng được hết. Thời gian dành cho 3 con
bắt đầu. Chạy đi, bước qua, bập bên. Chui qua, chúng ta bật, chui qua con, chui qua. Cẩn thận. Rồi, chạy về lấy bóng khác. Không được là chạy về lấy bóng khác, ngồi lên. Chạy đi con, chạy đi. Chạy đi, người ta vừa lấy về là chạy liền luôn. Cố lên. Đó. Đúng rồi. Cố gắng nhanh, thật nhanh. Nhanh lên, ráng đi. Rồi, bây giờ mình dẹp cái này luôn. Đi qua luôn. Con ơi, chạy cao là mạnh lên chút. Trời ơi, ráng cẩn thận nào. Hai người ra phụ đi, hai người ra phụ luôn đi. Nhanh lên. Qua luôn, phụ luôn. Phụ lụm banh. Lụm banh cho con mau lên. Rồi xong. Cái này xong. Con thêm đi con. Mình còn nhanh, mình còn nữa. Mình 2, 4, 6, 7. Còn 3, 2 trái nữa, mình còn 2 trái nữa. 2 trái nữa nha con, còn 2 trái nữa. Ở giữa đủ rồi, đứng yên nguyên. Bên đây còn là 2. Ráng lên. Vô, 1 cái nữa. Mỗi bên còn 1 cái. Vô. Bên đây bởi vì là Hiếu Hiền bỏ cái mình bỏ ra không có tính. Phải, không có bỏ. Coi bỏ ra. Không có. Vậy thì đội về đầu tiên sẽ là đội đến từ Vòng Trơm. Hai đội này gần như ngang bằng nhau ha. Rồi mời kết quả của ban tổ chức. Rồi bây giờ thời gian của Tấn Beo đến từ Vòng Trơm Bến Tre là 3 phút 12 giây. Chúc mừng. Ngọc Trân là 4 phút 28 giây. Mỹ Phúc là 4 phút 29 giây. Bây giờ mình chỉ hơn nhau có chút xíu thôi, không sao Trân á. Mình còn thử thách thứ 2 nữa. Thử thách thứ 2 rất là quan trọng. Cộng lại đội nào mà thấp điểm nhất đội đó mới chiến thắng. Đây mới là khởi đầu thôi con nhé. Thành ra các con cứ tinh thần như vậy nha. Chúc mừng các con. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Hiếu Hiền và Thủy Tiên. Đấy, nhờ các bạn hồi nãy mà cả ba vượt qua thử thách đầu tiên rồi. Bây giờ họ vẫn còn một thử thách quan trọng nữa. Nhưng trước khi đến thử thách đó thì họ cũng phải có quyền ưu tiên cho nó đỡ hơn, nó nhẹ nhàng hơn. Là tiếp tục các bạn lại thực hiện thử thách này để giành cái quyền ưu tiên cầm lên tay Quyền Linh nè. Bây giờ đơn giản thôi, cái này không có chơi gì mệt lắm. Lấy cái mặt mình đập vô cái bao mũ này cho nó lủng cái bao mũ là xong. Chuẩn bị 1 phút 30 giây. Đập cái mặt cho bao mũ cho lủng bao mũ. Bắt đầu. Ráng đi. Ôi chưa lủng qua, chúng lủng qua luôn. Phải lủng qua mới được. Lủng qua hết luôn. Lủng qua bên trong luôn. Đó, lủng sao lọt qua vậy đó. Mạnh lên. Đó, nó vậy đó, đúng rồi đó. Mỗi người 3 cái. Qua đi. Qua luôn. Qua sao? Trời ơi. Cái gì vậy? Cái mặt mà đâu phải cái đầu đâu. Qua luôn. Đó. Đó. Còn. Rồi. Đọc đi. Hồi nãy cho nhiêu? 1 phút 30 giây. Lố à. Ủa không, cái này là 42 giây. Dư thời gian luôn mọi người ơi. Cái chơi nữa đi. Trời ơi, dễ ợt đúng không? Thôi chơi lại đi. Thôi, bỏ lớn rồi, mình lớn rồi. Mình là MC, mình không có nhiều lời ha. Thủy Tiên nhanh thiệt đó nha. Rồi, mở thử thách ra nào. Quyền ưu tiên. Dạ, quyền ưu tiên của mình là giảm 6 lít nước. Giảm 6 lít nước. Cảm ơn hai nghệ sĩ chúng tôi. Còn bây giờ thử thách thế nào, chúng ta sẽ đến với thử thách vô cùng quan trọng. Thử thách cuối cùng dành cho 3 em. Sau thử thách này chúng ta sẽ biết được ai giành quyền ưu tiên bước vào vòng đặc biệt của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chúng ta đang đến với thử thách cuối cùng. Chú Linh nhắc lại các con, đây là thử thách rất là quan trọng trong cuộc đời của tụi con luôn đó. Nếu tụi con thắng cái thử thách này
tụi con sẽ bước vào vòng trong. Ba đứa cố gắng, các con sẽ cầm cái ly nước, múc cái nước cái xô đó, mới chui qua cái chướng ngại vật đó, đi vòng dích rắc đi qua đây, qua đây, qua đây, qua đây, qua đây, đổ vô kia, đổ đầy cái thùng nước đó là xong. Rồi bây giờ trước khi thi thì các con sẽ bốc thăm, tại vì thi trước thi sau nó cũng quan trọng lắm. Ở đây có 3 số, số 1 thi trước, số 2 thi giữa, thứ 3 thi sau. Rồi 10 tuổi bốc trước nào, số mấy? Mở coi số mấy? Số 3. Vậy là thi thứ mấy? Đúng rồi, ngon lành. Còn bây giờ nè, ai thi trước mới quan trọng nè. 12 đúng không? 12 bốc trước. Bốc đi. Rồi xong. Thi số 1 trước. hả? Nó thi trước. Số 1 hả? Số 1. Vậy ráng lên con, nhỏ con có lợi thế. Con là thi số 2. Tất cả sẵn sàng. Khoan, sẵn sàng gì? Cái gì? Chưa. Người ta thi rồi chưa? Cái gì chưa? Không ai hỗ trợ sao ta thi? Muốn hỗ trợ hả? Chứ gì nữa? Hỗ trợ tiền hả? Hả? Hỗ trợ tiền hả? Hỗ trợ thi. Hỗ trợ tiền trước cho 3 đứa nhỏ đi, tôi cho vô. Rồi hỗ trợ luôn. Ừ, đó. Giờ hỗ trợ mỗi em nhiêu nè? Hiếu Hiền. Ở đây chú Huyền sẽ gửi tặng cho các con mỗi bạn như vậy là 5 triệu đồng. Wow. Rồi 15. Mở luôn, mở ra. Khoan, để người ta sẽ dùng cái tên đàng hoàng. Hoa sen ơi, mở ra. Mở ra. Vô mời luôn. Rồi, bây giờ nè, chú Hiếu Hiền tặng cho mỗi đứa 5 triệu. Cảm ơn chú Hiền đi. Ôm hôn chú Hiền cái coi. Đừng hung. Ôm được rồi. Đó. Ok con, ráng nha, ráng thi nha. Rồi, bây giờ thì chú Quyền Linh sẽ giữ cái tiền này, chú Quyền Linh đưa nha. Nhớ trả nghe, nhớ đưa ta nghe. Chứ mặt này gian lắm mà. Có thiếu thì cũng đừng trách chú Quyền Linh nha. Mày trách chứ. Đôi khi nó cũng bay màu chút xíu. Thôi mày Tạm giữ. Đúng rồi. Rồi, bây giờ thì cả 3 đội sẽ có sự hỗ trợ chú Quý Huyền với lại chị Thủy Tiên nha. Bây giờ con thi trước đúng không? Rồi thi trước. Bây giờ cái này vô cổ vũ. em đứng bên đó. Bé vừa tới là em chụp cái ly em đổ vô liền, còn em múc ra đưa cho mấy nhỏ. Không có chơi vậy. Chứ sao? Mỗi người tự múc tự chơi luôn. Ủa? Đưa lấy 3 cái ly đây con. Lấy 3 cái ly ra đây. Rồi đưa 3 cái ly đây. Mỗi người 1 ly. Đó. Giờ muốn được ước thấy nè, giờ cùng hỗ trợ cùng chơi nha. Mà mình chơi mình giữ sức. Còn 2 đội kia nữa. Bây giờ là để cho công bằng thì chúng ta phải chơi rất là fair play. Đội đầu tiên, còn đội thứ 2, còn đội thứ 3 nữa. Đơn giản là múc nước từ cái xô đó, múc chạy vòng đổ đầy cái hồ thủy tinh đó là được ha. Đó, phải vượt qua chướng ngại vật nha. Đi nè đó. Rồi chuẩn bị chưa? Khoan, mình sẽ thống nhất với nhau đàng hoàng. Bây giờ mình để tay vô đàng hoàng, để tay vô. 1, 2, 3 cố gắng nha. 1, 2, 3 cố gắng. Và bây giờ đội của Tấn Beo đến từ vòng trơm. 3, 2, 1 bắt đầu. Di chuyển. Lấy luôn, múc luôn. Đổ hết trơn rồi con. Cẩn thận. Nhanh lên. Đúng rồi. Càng nhanh càng tốt. Đó. Đổ đi đó. Cố lên. Giữ nước nha. Coi chừng đổ hết Thủy Tiên. Coi chừng đổ nước hết, múc đầy lên cho nó nhanh. Quan trọng là múc đầy, coi chừng đổ nước. Cẩn thận. Nước quý lắm nha con nha. Cố lên. Hiếu Hiền. Vỗ tay lớn lên nào. Cố lên. Các vận động viên của tôi ơi. Nào chúng ta vỗ tay lớn lên nào. Hiếu Hiền. Gần đây rồi, ráng đi. Ráng chút xíu nữa. Ráng lên. Yeah. Xong rồi. Đây rồi đó quý vị. Tới cái mức này là xong nha. Như vậy là tôi đã bấm đồng hồ dừng lại. Đến mức quy định rồi quý vị. Có cái mức vàng đó.
Đội nào cũng phải tới mức quy định đó, không cần đầy lắm. Và khi tới mức quy định đó, Quyền Linh bấm đồng hồ dừng lại. Thời gian bao nhiêu chúng ta sẽ tính với các đội sau vẫn như thế quý vị nhé. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta đến với đội thi thứ 2. Chúng ta mới có đến một thử thách thôi dành cho em Tấn Beo. Bây giờ thử thách thứ 2 dành cho em Trân. Hiểu rồi ha? Dạ, giờ chắc là chú Hiếu Hiền không có phát biểu nổi đâu à. Mặc dù là mình còn thở nhưng mà vòng 1 là mình biết cái mùi nó như thế nào rồi đó, là rất là mệt nha mọi người, nhưng mà vẫn phải giữ sức. Đừng có nói người ta mệt. Ta đang cầu nguyện. Mệt gì? Bao đầu quỷ. Có ai không mệt mà thở vậy không ạ? Cái đó là ta đang lấy hơi. Thôi nghỉ ngơi đi, cố gắng. Không phải cho em vô ngủ tiếng đồng hồ ra được không? Không được, phải chơi xong mới ngủ. Nói gì nói, phải lo cho các em xong mới ngủ ha. Rồi, cảm ơn sự nỗ lực các bạn. Nhưng mà chúng ta phải nỗ lực ngang nhau nhé. Không phải là tham gia thử thách đầu tiên với em Tấn Beo rồi sau rồi mệt không tham gia hết mình với lại em Trân nhá. Còn một em nữa. Thành ra chúng ta phải cố gắng nỗ lực hơn nữa. Và bây giờ vẫn như thế, chúng ta sẽ tiếp tục đến với thử thách dành cho em Trân. Thời gian dành cho em Trân bắt đầu. Di chuyển. Coi chừng đổ nước con. Trân ơi, con đổ hết rồi. Cố gắng làm gì làm, vẫn giữ nước nha con nha. Đấy, mình đổ hết trơn rồi, rất là phí luôn nha con. Mỗi lần chạy là mỗi lần cực. Đúng rồi, phải tập trung giữ nước. Ráng lên. Đó. Cố lên đi. Ráng giữ nước nha Trân nha. Coi chừng đổ nước, con cẩn thận, con tập trung vào ly nước kìa. Đừng tập trung vào việc khác. Đó. Chú Hiền lăn thấy ghê chưa? Mà nước vẫn còn y nguyên. Lăn không à. Vì các em nhỏ thôi, vì thế hệ tương lai thôi. Cố gắng lên nào. Đúng rồi. Được 50% rồi đó. Cố lên nào cô Á hậu Thủy Tiên. Hãy cố gắng thật nhanh hơn nữa để có thể giúp đỡ hỗ trợ các em chiến thắng thử thách này. Cố lên. Sao rồi? Qua đây. Rồi, dợp mẻ rồi. Để tôi chạy phụ luôn. Ngồi đó đi, tôi chạy phụ luôn. Dợp mẻ rồi. Sự cố. Chương trình vẫn tiếp diễn. Chú Huyền ngồi đó đi. Chú Huyền cứ ngồi đó. Vô. Chú Huyền ngồi nghỉ đi Huyền. Ngồi nghỉ đi em. Vô luôn. Ráng lên. Một ly nữa. Ráng lên. Thôi. Hiếu Hiền có sao không? Có sao không? Đi lại coi. Dợp bẻ. Đó quý vị thấy không? Đó là tinh thần đồng đội. Sự nỗ lực cố gắng. Và cuối cùng đồng hồ tôi cũng đã bấm lại quý vị với vạch mức đã quy định. Còn bây giờ Hiếu Hiền nghỉ ngơi. Chúng ta vẫn còn một đội nữa. Mời quý vị đến với đội cuối cùng trong ngày hôm nay. Như vậy là ta đã thấy được hai đội vượt qua thử thách thế nào. Còn đội cuối cùng đó là đội của em Phúc. Em Phúc cũng sẽ nỗ lực như các bạn. Quan trọng là các con mới là nhân tố chính ha. Ở cô chú đây hỗ trợ các con thôi. Nãy là phải nói cảm ơn Hiếu Hiền rất là nhiều. Mặc dù nỗ lực nhưng mà bởi vì vận động nó giữa chừng nó bị dập bẻ ha. Cũng thông cảm nhưng bây giờ khỏe được chưa? Chơi tiếp nha. Dạ kính thưa với lại quý vị khán giả và những người đang theo dõi chương trình. Hiện tại thì hồi nãy là Hiếu Hiền không phải là chỉ đơn thuần không phải là chuột rút, mà nó là bị ảnh hưởng cái dây cơ của đầu gối, cho nên là nó bị lệch. Và bây giờ với hoàn cảnh của Phúc đó là chú Hiếu Hiền rất là muốn tự mình được tham gia trò chơi này để hỗ trợ con. Nhưng mà nếu bây giờ chú Hiếu Hiền mà tham gia thì chắc chắn là nó sẽ bị có thể là nó ngắt ngang giữa chừng, nó sẽ bị ảnh hưởng đến thời gian của con. Cho nên là bây giờ thì Hiếu Hiền xin phép với lại chương trình với lại bà con là cho phép Hiếu Hiền là tạm thời trong một thời gian ngắn để thế vào cái chỗ của anh Linh, để nhờ anh Linh sẽ là người hỗ trợ cho bé. Nếu mà quý vị đồng ý, xin quý vị cho Hiếu Hiền với lại anh Linh tràng vỗ tay được không ạ? Tạm chia tay với lại đồng đội mình, cố gắng
cùng với anh Linh hỗ trợ nha. Thì bây giờ Linh chịu khó đưa đó cho mình đi, để mình đứng ra mình làm trọng tài cho nghe. Trọng tài thôi chứ không phải MC đâu. Sao mà cái mặt anh không vui vậy? Em chỉ nói là em tạm thời thôi mà. Sợ tôi chơi thua nữa mệt lắm. Không có đâu, anh là chân dài hơn chắc chắn là anh cũng. Bây giờ là cái này là 0-0 nè. Rồi. Khi bắt đầu Hiền sẽ bấm đồng hồ cho nó chạy. Rồi. Cứ bấm chạy thôi, khi nào xong Hiền sẽ bấm cái này cho nó dừng lại nha. Rồi. Rồi anh sẽ trở về 0-0. Rồi. Đây, đồng hồ đang là 0-0. Đúng không con? Đồng hồ 0-0 đúng không? 0-0 nha. Rồi, bây giờ thì đây là vòng cuối rồi, cho nên là Hiếu Hiền rất là mong bà con và các bạn nhỏ bên ngoài chúng ta sẽ cổ vũ nhiệt tình lên nha. Bây giờ cố gắng cổ vũ nhiệt tình lên ạ. Lớn lên nữa. Dạ rồi. Đây là mời cả bất ba. đắc dĩ. Bất đắc dĩ, đúng rồi. Rồi, chú Linh sẽ là hỗ trợ cho Phúc nha. Rồi, bây giờ con sẽ là người đi trước nha. Rồi, bây giờ thì trên tay đồng hồ của Hiếu Hiền đang giữ đang là những con số 0 rất tròn chỉnh. Và bây giờ thời gian sẽ bắt đầu là sẽ phải trôi đi. Và khán giả của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt ơi, tại sao chúng ta không dành một tràng pháo tay thật lớn cho vòng thi này? Cổ vũ lên nào. Anh Linh sẵn sàng chưa? 3, 2, 1 bắt đầu. Cố gắng lên con, nhanh lên nữa. Cổ vũ lên. Linh ơi, cố gắng lên giúp em anh Linh ơi. Xích sắc con, xích sắc. Đúng rồi. Nhanh lên. Về để đổ vô con, đổ vô liền. Rồi chạy về nhanh, đúng rồi. Đổ nhẹ tay thôi, đừng đổ mạnh quá nó cho ra ngoài. Rồi, nhanh lên con. Ráng lên con, xích sắc đi. Rồi, mình đổ nhẹ thôi, con đừng đổ ào ra là nó sẽ bị ấy đó nha. Vừa tay thôi, đúng rồi. Ê, chạy vào bên này, đúng rồi. Nhanh lên, đổ nhẹ thôi, đừng đổ mạnh quá. Nhanh đi. Vỗ tay mạnh lên, cảm ơn. Đúng rồi. Chừng khoảng 3 ly nữa thôi rồi. Nhanh lên. Đi chính xác về, nhớ là chạy chính xác nha. Nhanh lên. Em đông đợi anh lên đó. Cố gắng lên Thủy Tiên ơi. 2 ly nữa thôi, nhanh lên. Cô chạy trước chú đi, Chạy trước chú đi. Đúng rồi. Ê, xích sắc nha. Xích sắc đàng hoàng, chạy xích sắc đàng hoàng. Phải, chạy lại. 1 ly nữa. Xích sắc đi. Ngưng. Dạ bộ bây giờ cảm giác anh sao anh Linh? Hết cảm giác luôn. Mất luôn cảm giác hả? Chạy vòng nữa, giờ bẻ nữa. Và bây giờ chúng ta bắt đầu công bố kết quả dành cho 3 đội. Thưa quý vị, những nỗ lực, những cố gắng của các em cùng với những người hỗ trợ đã hết sức mình rồi. Còn cái việc thắng thua đó là cũng do số mệnh, cái may mắn đó quý vị. Thật ra Linh cũng cảm ơn Hiếu Hiền đã cho Linh một thời khoảnh khắc, cũng đã hỗ trợ, cũng đã trải nghiệm một những cái gì phút hết sức là mãnh liệt. Bởi vì khi chúng ta lao vào cái thử thách rồi, chúng ta chỉ biết là nhìn hoàn cảnh các em mà cứ tới thôi. Thậm chí vừa bò vừa nín thở luôn, không dám thở, sợ mất thời gian luôn. Thôi, bây giờ mình sẽ công bố kết quả dành cho 3 đội. Đội về 3 ngày hôm nay số thời gian cao nhất là 7 phút 18 giây. Bị cộng 5 giây là Quỳ Linh không có đi xích sắc. Quỳ Linh mà ban tổ chức còn cộng nữa đó quý vị thấy không? Công bằng lắm. Cái đội thứ hai về Nhi là 7 phút 04 giây, cũng cộng thêm 5 giây nữa. Rồi, còn đội về đầu thì không có cộng thêm. Đội về đầu thì với con số của ấn tượng là 6 phút 16 giây quý vị. Hơn 2 đội kia cả phút luôn á. Và bây giờ chú Linh xin nói với con điều này. Cho dù chúng ta có thắng hay là không thắng trong trận hôm nay thì chúng ta cũng đã thể hiện hết cái bản lĩnh của mình, hết sự nỗ lực của chúng ta. Và chúng ta hãy áp dụng vào trong cuộc sống hàng ngày chúng ta. Trong bất cứ hoàn cảnh nào, trong bất kỳ một cơ hội nào, chúng ta phải nỗ lực. Không chỉ có chuyện lớn mà ngay cả chuyện rất nhỏ chúng ta phải nỗ lực 100 đến 200%. Nếu như người bình thường người ta có gia đình khá giả thì nỗ lực 100%. Nhưng với mình có hoàn cảnh khó khăn
Mình cần nỗ lực 200% trở lên các con nha. Có cơ hội là phải nỗ lực, không có cơ hội cũng phải cố gắng nỗ lực các con nha. Gia đình về 3 nhận được giá trị giải thưởng 15 triệu đồng, chính là gia đình của em. Chúc mừng em Trần. Con sẽ nhận được giá trị giải thưởng 15 triệu đồng. Cùng với chú Hiếu Hiền tặng 5 triệu nữa là hôm nay con có 20 triệu. Con có thể chia sẻ một vài cảm nghĩ của con? Hôm nay con cảm thấy rất là vui và may mắn khi được tham gia chương trình. Con đã cố gắng tham gia hết mình với chương trình và cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ con. 20 triệu này so với con thì nó như thế nào và con sẽ nghĩ là dùng số tiền này để làm gì? 20 triệu so với con rất là lớn và con sẽ dùng nó cho việc học tập và cuộc sống hàng ngày của con. Hy vọng rằng 20 triệu nó sẽ là một cái phao để có thể giúp con đỡ đần hơn cho bà, giúp cho con có thêm nhiều năng lượng hơn nữa, tích cực trong cuộc sống. Hãy vui vẻ lên con nha. Những lúc buồn thì cứ thoải mái khóc, nhưng cần phải vui, phải có những năng lượng tích cực thì nó mới đem đến những điều tốt lành và điều may mắn cho mình con nha. Rồi, chúc mừng con có 20 triệu đồng. Và gia đình thứ hai với 7 phút 04 giây hơn gia đình về 3 chỉ có 14 giây thôi. Đó là gia đình nhận được 20 triệu đồng là gia đình của em Phúc hay em Beo? Nếu tôi công bố giải nhì tôi chắc chắn biết giải nhất. Và bây giờ mình công bố luôn giải nhất luôn. Người có số thời gian thấp nhất 6 phút 16 giây đó chính là gia đình của em. Của ai? Nói lớn lên nào, của ai? Của Tấn Beo. Chúc mừng. Chúc mừng Tấn Beo. Vỗ tay lớn lên nào quý vị. Có nghĩa là em Phúc sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng cùng với 5 triệu đồng của chú Hiếu Hiền nữa. Hôm nay gia đình của con có 25 triệu đồng. Rồi, bây giờ thì xin mời anh có một đôi lời chia sẻ với 25 triệu đồng ạ. Tôi cũng cảm ơn chương trình, rồi cảm ơn Quỳnh Linh, đồ cảm ơn Hiếu Hiền, cảm ơn Thầy Tiên giúp đỡ cho các ông cháu tôi được cái số tiền để cho cháu ăn học. Thì rồi chỉnh bệnh đồ này kia, bệnh hoạn thì tôi cảm ơn chính quyền địa phương, cảm ơn đoàn quay rồi nhà hỗ trợ đồ giúp đỡ cho. 25 triệu đồng thì anh sẽ làm gì? Thì trước tiên là cho cháu ăn học rồi trị bệnh đồ này kia. Vậy là mình đã có được thực hiện rất nhiều ước mơ rồi. Hôm nay các con có ước mơ gì? Đầu tiên là ước mơ cái mái nhà là sửa rồi. Ước mơ đôi bông là có cô Thủy Tiên tặng rồi. Rồi bây giờ mình có thêm 25 triệu đồng nữa. Hôm nay chúng ta có 3 cái ước mơ được thực hiện. Có một số tiền để đóng học phí cho con gái. Hy vọng là con sẽ học đến nơi đến chốn thành tài để sau này giúp ba quay lại giúp ích cho xã hội con nhé. Dạ. Con vui không Phúc? Dạ vui. Con nói những cảm nghĩ của con đi. Con cảm ơn chú Hiền, rồi cảm ơn cô Thủy Tiên, cảm ơn chương trình. Rồi, cảm ơn vậy được rồi. Mong sao con học giỏi là mọi người sẽ rất là vui hạnh phúc rồi con nha. Và người cuối cùng đó là em Tấn Beo. Em Tấn Beo chiến thắng là bởi vì sao? Vì trong lúc đầu em rất là nhanh, thật ra tất cả hoạt động đều nhanh hết. Và bây giờ xin mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ theo chân em Tấn Beo đến với vòng đặc biệt rút logo của mái ấm gia đình Việt. Chúc mừng chàng trai nhỏ con nhanh nhẹn của tôi đã đến với vòng đặc biệt của mái ấm gia đình Việt. Con phải tự hào về con. Nhỏ nhưng có vỏ Tấn Beo hả? Rồi, hồi hộp. Bây giờ Tấn Beo cùng với anh Hiếu Hiền cùng với là dì Thủy Tiên sẽ vượt qua thử thách. Bây giờ là ba người sẽ tham gia là đánh gôn. Hiếu Hiền đánh cái banh rớt vô rổ,
Rồi á, hai người sẽ cầm cái banh kia chạy vòng vòng kia thảy tới bowling, nó rớt hết bowling là xong ha. Trong vòng 3 phút nếu mà đánh không hết mấy bowling là mình không cần đánh nữa, mình ôm hết bóng, mình lụm hết bóng, mình ra kia mình chọi hết bowling là xong nha. Chơi trong vòng 3 phút rồi tính sao nha. Nếu như hoàn thành thử thách này trong vòng 1 phút mình sẽ mở luôn 8 logo luôn. Nếu trong vòng 2 phút mình mở 6 logo. Nếu trong vòng 3 phút mình mở 4 logo. Nếu trên 3 phút là 3 logo. 4 phút trở lên là 2 logo. 5 phút trở lên là 1 logo. 10 phút trở lên là không có logo nào hết. Trả đồng hồ cho tôi ha. Lấy đi. Ai đội đâu? Tôi đâu khoái giữ đây đâu. Giờ hết làm MC rồi, cái chân khỏe chưa? Chưa. Bây giờ tới mình chơi nha. Rồi. Bây giờ là đọc đồng hồ. Anh khoái không chỉnh lộn lắm hả? 00 đó. Rồi một hồi nó không có 00 đâu nha. Đúng rồi. Hồi nó sẽ tăng phút luôn. Coi đồng hồ đi con. Rồi 00 nha. Rồi chuẩn bị. Bây giờ là quan trọng là mình có rớt hết mấy cái trái bowling kia không thôi. Chuẩn bị. Thời gian dành cho các bạn bắt đầu. Rồi lấy đi. Không, vô lỗ mới lấy. Vô lỗ mới lấy con. Trời ơi, sao đi đâu không vậy? Vô lỗ mới lấy lắm. Không có vô lỗ không lấy. Rồi. Đó. Hai người đánh đi. Không có vậy đâu. Không được rồi. Trời ơi, không vô luôn. Bây giờ đánh hết cái đó không vô được, cho cầm banh chạy luôn. Rồi, khỏi đánh luôn. Đánh nhanh lên. Vô đi. Chạy qua đi con. Chạy qua chọi sao bowling nó ngã được rồi. Trời mạnh quá. Đi em đánh đi, em đánh đi. Đúng rồi. Đánh đi. Đánh đi. Em đánh luôn đi. Đúng rồi. Trời ơi. Trời, nhẹ thôi vừa. Trời. Ráng lên, đừng ráng coi. Đừng lụm vô nữa. Hết cái này không được, mình đầu tiên luôn nha. Trời ơi. Gì vậy em? Nó không vô. Rồi lụm banh qua đây, lụm banh bước qua chướng ngại vật. Lụm banh qua chướng ngại vật qua lên. Qua đây lụm hết banh luôn. Bước qua. Rồi. Lụm banh nhiều lên. Ủa lụm nhiều lên hả? Lụm nhiều lên. Đúng rồi. Đó. Lụm banh nhiều lên, qua đi. Làm sao rất đó. Qua luôn Hiền, ráng đi. Đó. Ráng lên. Vô luôn. Ráng lên, nhanh lên. Lấy banh. Vô. Thảy ra nè. Làm đi. Lụm banh mau lên. Vô. Thôi vỗ tay đi bà con ơi. Rồi đứng đây công bố kết quả nè. Chơi tôi về là tới đây còn chưa thắng nổi nữa đó. Bây giờ đọc đồng hồ 3 phút 17 giây. 3 phút 17 giây thưa quý vị. 3 phút 17 giây là được 3 logo. Chúc mừng. Mỗi lần giai điệu Mái Ấm Gia Đình Việt vang lên, chúng ta đều đong đầy những cái cảm xúc. Bởi vì đó những giai điệu của giá trị nhân văn trong cuộc sống, những giá trị mà chúng ta che chở cho biết bao nhiêu cái hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Cảm ơn Mái Ấm Gia Đình Việt. Và bây giờ thì những cảm xúc đó lại được tăng lên nữa, được đong đầy hơn nữa bởi những logo của Mái Ấm Gia Đình Việt. Gia đình của em Tấn Beo sẽ nhận được 3 logo Mái Ấm Gia Đình Việt. Hy vọng rằng á chúng ta sẽ có nhiều niềm vui trong ngày hôm nay. Thật ra thì chú biết gia đình con cũng khó khăn, thành ra cũng đang hỗ trợ hết sức mình cho con ha. Và bây giờ thì may mắn thuộc về con hay không thôi. Bây giờ đầu tiên là chị ơi, chị chọn logo đầu tiên đi. 1, 2, 3, 4, 5 gì đó, 6, 7 gì đó. Chọn số 2. Người ta nói là người ta chọn số 2. Rồi, Hiếu Hiền dẫn chỉ ra rút số 2 đi. Dạ, khoan. Dẫn qua đây nè. Dẫn qua đây nè Hiền.
Chị qua đây, chị qua đây, chị qua đây. Dẫn đàng hoàng đi nào Thúy Huyền đó. Rồi, hai chị em cùng rút nha. Số mấy chị? Nãy chị nói số mấy? Dạ, chọn số 2. Số 2. Rồi hên xui nha. Số 2 là 200 triệu. Thôi thôi. 1 số 0, 2 số 0, 3 số 0. Biết chắc kế bên là dấu chấm nè. Thấy chưa? Thấy không? Có ai thông minh bằng tôi không? Là kế tiếp lại gì? Số 0 nè. Thấy chưa? Kế tới số 0 nữa nè. Đó. Nếu đón ống lồng cũng là số 0 nữa nè. Đó. Đừng khoan, từ từ. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng. Bây giờ kế tới nữa sẽ là dấu chấm nè. Thấy chưa? Thấy ghê không? Thấy ghê chưa? Wow. Nè, kế tới là ủa giá trị cao nhất là nhiêu anh? Cao nhất của tất cả các bạn là nhiêu? 100 triệu. 100 triệu hả? Hôm kia mới rút 90 rồi đó. Bây giờ kế tiếp là số 0 nè, số 0 nè. Số 0 nè. Thấy chưa? Khoan. Bến Tre ơi. Mình hãy đọc con số 0 nữa nha, con số 0 nữa mới vui. Số 0, số 0, số 0, số 0, số 0. 10 triệu đồng. Rồi bây giờ đưa chị về đi. Dạ chị Chúc về đây. mừng 10 triệu đồng đầu tiên. Bây giờ chúng ta chọn số tiếp theo. Số mấy? Dạ con chọn số 1. Rồi bây giờ chị Thủy Tiên đưa em qua đây rút số 1. Đi, mình đi rút số nè. 100 triệu nha, mệnh giá cao nhất nha. Nào. Đây cô cầm cho. Nào hai chị em rút đi nào. Số 1. Số 0 đầu tiên là tôi biết chắc chắn số 0 đầu tiên nè. Mình kéo ra 3 số 0 trước đi. Vô. Rồi. Con Hoa Sen máy ấm gia đình Việt. Từ từ. Bao nhiêu? 100. Bên này bao nhiêu? 100. Bao nhiêu? 100. Bao nhiêu? 100. Chuẩn bị. Đó. Số 0 nữa. Số 0. Số 0. Số 0. Số 0. Số 0. Con Hoa Sen máy ấm gia đình Việt rút. Cái gì vậy? Mà số 0. Số 20 triệu đồng. Yeah. Rồi tặng cho chị luôn 20 triệu đồng. Như vậy là hai logo đầu tiên. Chúng ta có 30 triệu rồi. Còn một bảng nữa. Con chọn số 8. Quý vị số mấy? Số 8. Rút số 8. Mời tất cả qua đây. Lên đây luôn. Mình lên qua đây hết luôn. Bây giờ là mẹ ta cầm bảng, con cầm bảng đi. Hữu Hiền với Thủy Tiên qua đây. Thủy Tiên giao hai cái bảng này cho hai người này đi. Bây giờ mình rút số 8. Hữu Hiền với Thủy. Đây đưa đây tôi cầm cho. Đúng rồi. Em cầm bảng đi, em cầm bảng cho. Bảng cuối cùng trong ngày hôm nay. 100. Ống thép Hoa Sen bền vững đến tương lai với số tiền là 2 số 0 rồi. 2 số 0 rồi. 2 số 0 rồi. 3 số 0. 2 số 0 nữa đi ạ. 4 số. Cái gì vậy? Chưa kịp thấy gì hết. Vỗ tay càng lớn số tiền càng cao nào. 100. Thưa quý vị, hôm nay tại Vòng Trơm Bến Tre, tại trường Trung học cơ sở Thành Phú Đông, Vòng Trơm với số tiền là ống thép Hoa Sen bền vững đến tương lai, số tiền là 30 triệu đồng. Chúc mừng. 30 triệu đồng gửi tặng cho con. Quá đẹp. 10 triệu, 20 triệu và 30 triệu. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất 10 triệu đồng. Ống thép Hoa Sen bền vững tương lai 30 triệu đồng. Tôn Hoa Sen máy ấm gia đình Việt 20 triệu đồng. Tổng cộng như vậy là hôm nay gia đình của em Tấn Beo có số tiền là 60 triệu đồng. Thúy Huyền thấy sao nè, cảm xúc bạn thế nào? Với số tiền như này thì mình cảm thấy đó chính là đầu tiên đó, giống như anh Linh đã nói là cái phao. Thật sự đây là một cái phao mà cái phao nó cũng hơi khá chắc. Nếu như chị và cháu mà biết tận dụng số tiền này để làm sao để cho gia đình mình sẽ trở nên hạnh phúc hơn, đầm ấm hơn và may mắn hơn. Và quan trọng bây giờ đó chính là những ước mơ để làm sao cho mẹ con được có thuốc men chữa bệnh,
ước mơ để làm sao cho con được học hành đến nơi đến chốn. Và đó chính là cái hạnh phúc nhất của cuộc đời của con và những người làm nghề với chú khi mà được đến đây. Và chúng ta có cái duyên gặp nhau. Cảm ơn tập đoàn Tô Hoa Sen và chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt đã cho Hiếu Hiền đến đây để có được những cung bậc cảm xúc rất là tuyệt vời như thế này. Nói chung là ngày hôm nay là khi mà Thủy Tiên đến đây, Thủy Tiên thấy là Tấn Beo cố gắng rất là nhiều, em nỗ lực rất là nhiều, cố gắng trong mỗi vòng chơi. Và cái thành quả ngày hôm nay là một thành quả rất là xứng đáng. Và chị Tiên hy vọng là Beo phải cố gắng hơn nữa sử dụng số tiền này, cố gắng học nhiều, chăm lo cho mẹ và tự tin, thiệt là tự tin nha. Rồi, chúc mừng gia đình của con. Con thấy vui không nào? Con nói lời cảm ơn tất cả mọi người đi. Con sẽ cố gắng học tập thật tốt để đền bù những cái sự hỗ trợ của mọi người. Tuyệt vời. Cảm ơn các thầy cô của trường em Tấn Beo đã hỗ trợ em để đến với chương trình, hỗ trợ em trong công việc học tập. Và hy vọng rằng sắp tới đây em cũng sẽ là một cái nhân tố để góp sức học tập thật tốt, góp sức những cái phong trào tốt để có thể sau này thành người tài giúp ích cho gia đình và cho xã hội. Chúc mừng gia đình của em Tấn Beo. Bây giờ thì Quyền Linh sẽ mời cả 3 gia đình chúng ta ra đây để nhận giá trị giải thưởng của chương trình. Một ngày thật đẹp tại trường Trung học cơ sở Thành Phú Đông, Dòng Trơm, Bến Tre. Một ngày thật là ấn tượng, một ngày sẽ nhớ mãi. Không chỉ các bạn tham gia chương trình mà tất cả các học sinh đều nhớ mãi những cái hoàn cảnh khó khăn cuộc sống này. Và mong rằng các bạn đầy đủ điều kiện hay học tốt hơn nữa, hãy giúp đỡ các bạn có hoàn cảnh khó khăn nhiều hơn nữa. Cảm ơn nhà trường, cảm ơn tất cả các thầy cô, thầy hiệu trưởng đã hỗ trợ chúng tôi để có thể giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Cảm ơn Hiếu Hiền, cảm ơn Thủy Tiên đã nỗ lực hết sức mình để giúp đỡ cho 3 hoàn cảnh ngày hôm nay. Và bây giờ sẽ là món quà dành cho cả 3 gia đình. Mời Hiếu Hiền. Bên cạnh đó thì giống như hồi nãy Hiếu Hiền con đã nói thì sẽ gửi cho các bạn mỗi gia đình sẽ là 5 triệu đồng. Và đây là tấm lòng của Hiếu Hiền, mong là các con sẽ học rất giỏi nha. Hy vọng là chương trình này xong thì mẹ con sẽ về lại với con để ôm con chỉ cần một cái ôm thôi. Chỉ cần một cái ôm thôi, con hãy chụp cái tấm hình đó lại và gửi vào trong trang fanpage của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chú Hiền sẽ lập tức chạy về đây để mời gia đình con một bữa ăn. Tuyệt vời. Còn bây giờ thì đến lượt Thủy Tiên. Dạ, Thủy Tiên cũng xin gửi phần quà đến với gia đình của bé Phúc. Và chúc cả 3 em và gia đình ngày hôm nay sẽ có một cái kỷ niệm thật là tuyệt vời và sử dụng số tiền này thật là tốt. Và Tiên cũng có một cái phần chuẩn bị riêng dành cho cả 3 gia đình. Chúc mọi người thiệt là nhiều sức khỏe ạ. Gửi cho bé Beo nha. Gửi cho Trân. Một tí nữa thì Tiên cũng muốn dắt bé Phúc đi mua một cái đôi bông tai thiệt là đẹp như là đã hứa với em. Cảm ơn Thủy Tiên rất là nhiều. Xin mời thầy hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Thành Phú Đông, Dòng Trơm, Bến Tre, thầy Trần Ngọc Minh sẽ trao số tiền thưởng 60 triệu đồng cho em Tấn Beo. Thay mặt chương trình gửi đến gia đình mình dễ nhất 60 triệu đồng. Chúc gia đình mình luôn vượt qua khó khăn, chúc Beo luôn học giỏi. Cảm ơn thầy rất là nhiều. Cảm ơn tập thể của trường Trung học cơ sở Thành Phú Đông đã hỗ trợ cho chương trình trong những ngày qua. Một lần nữa thì chúng ta cho một tràng pháo tay để cảm ơn tất cả mọi người, thưa quý vị. Các con thân mến, rồi đây tương lai các con sẽ mở ra một con đường tươi sáng hơn. Các con cũng phải nỗ lực nhiều hơn nữa trong cuộc sống này, bởi vì con đường các con đi còn dài lắm, còn nhiều khó khăn lắm. Quyền Linh cũng kêu gọi tất cả quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng đồng hành với những nhân vật khó khăn, những mảnh đời bất hạnh trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Số tài khoản của từng nhân vật đang chạy trên màn hình. Hãy ủng hộ chúng tôi ngay cả tin nhắn, hãy chia sẻ chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt cho nó lan tỏa nhiều hơn nữa để được nhiều sự góp sức hơn nữa. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn luôn luôn dõi theo chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt, chúc sức khỏe, hạnh phúc và bình an. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng Mái Ấm Gia Đình Việt.
Đón xem Mái ấm gia đình Việt phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 và 20 giờ 45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.